Xin chào, mình là Tayo. Nhấn vào đây để đăng ký theo dõi. Đi thôi, thả Tayo, chiếc xe buýt kết bạn muôn nơi, chạy lúc nhanh, lúc chậm rãi thôi, bánh xe Tayo luôn nhịp nhàng. Thả Tayo, chiếc xe buýt kết bạn muôn nơi, chạy lúc nhanh, lúc chậm rãi thôi, bánh xe Tayo luôn rộn ràng. Sao có bao màu to, hay có bao phong ba, Tayo vẫn không ngại ngùng gì phía trước. Ngay khi trong đêm khuya trái lo vì mình chẳng đơn độc, luôn bên nhau Tayo có bạn bè sát cánh. Thả Tayo, chiếc xe buýt kết bạn muôn nơi, chạy bon từng khung quanh, bánh xe Tayo luôn chạy nhanh. Thả Tayo, chiếc xe buýt kết bạn muôn nơi, nào sánh vai cùng với nhau nở nụ cười thật tươi. Hãy xuống phố vui chơi hôm nay, mình cùng lên Xe hạng nặng tốt nhất. Thật là một buổi sáng yên bình. Đó là Tayo. Chào buổi sáng. Tayo nghe thấy tiếng động lớn. Tiếng gì vậy nhỉ? Hả? Ồ, đó là tiếng của những chiếc xe công trình đang làm việc chăm chỉ. Thật là tuyệt vời. Thì ra đây là nơi Billy làm việc. Xin lỗi, Hả? chúng ta có thể đi được chưa? Xin lỗi, chúng ta đi thôi. Công trình xây dựng nhìn thật là hay và có rất nhiều thứ để xem. Tayo có vẻ rất thích công trình xây dựng nơi Billy làm việc. Chị Hana. Chào mừng về nhà Tayo. Hôm nay em về sớm hả? Dạ, hôm nay em chỉ làm ca sáng thôi chị ơi. Chị rất vui vì em đã ở đây. Em có thể giúp chị việc này được không? Dạ, giúp hả chị? Mình muốn nghỉ ngơi một xíu. Chị phải báo cho Billy biết là lịch kiểm tra của bạn ấy đã được lùi lại một ngày. Billy hả? Chị đang có việc bận. Em có thể báo cho bạn ấy biết được không? Dạ, đương nhiên rồi. Vậy thì hay quá. Chị sẽ chỉ cho em địa chỉ Dạ, nha. chị đừng lo, em biết rõ Billy đang ở đâu mà. Thiệt hả? Hẹn gặp lại chị. Cảm ơn Tayo nha. Không có gì chị ơi. Sao em ấy lại phấn khởi vậy ta? Cuối cùng cũng đến nơi rồi. Wow. Xin chào Tayo. Tayo. Chào Billy. Tayo đang ở đây sao? Chào Tayo. Là Tayo hả? Rất vui được gặp bạn. Xin chào mọi người. Cậu đến đây có việc gì sao? Chị Hana nhờ mình ghé qua đây để báo cho bạn biết là lịch kiểm tra của bạn đã được lùi lại một ngày. Mình biết rồi. Vậy mình phải đi kiểm tra vào ngày mai. Dạ. Chắc bạn phải đi xa lắm để báo tin cho mình. Cảm ơn bạn. Không có gì. Nhưng mà các bạn đang làm gì vậy? Tụi mình đang xây một tòa nhà cao chọc trời. Tòa nhà chọc trời. Wow, tuyệt vời, hay quá à. Mình rất là tuyệt. Bạn đang nói gì vậy Billy? Tayo đang nói mình tuyệt đó. Cái gì? Mình là người tuyệt nhất ở đây. Nè, nếu muốn biết ai là tuyệt thì hãy xem đây. Bạn nghĩ bạn tuyệt sao? Bạn không thể làm gì khi không có mình. Cái gì? Mình mang tất cả đất cát đến công trình xây dựng. Nhưng mình đã xúc đất cát lên cho bạn. Còn bạn không thể xúc nó lên nếu không có mình gom chúng lại. Nè Billy, chắc bạn quên là mình đảm nhiệm việc trộn xi măng đúng hộp. Các bạn ạ. Được rồi, vậy thì hãy thi xem ai là người giỏi nhất. Cuộc thi hả? Nghe được đây. Hay là mình thi đạo đây ha? Khi xem ai chở nhiều cát nhất. Vậy cuộc thi trộn xi măng thì sao hả? Không, hãy thi xem ai có thể gom nhiều cát nhất đó. Thi đạo hả? Thi đạo. Dừng lại, không
tranh cãi nữa. Tha vô, Ờ, bạn làm trọng tài đi. là mình. Phải, bạn có thể chọn ra một cuộc thi phù hợp và phán xét công bằng. Nghe hay đó. Ha, đường nào thì mình cũng thắng nên thi gì cũng được. Mình cũng phải. Các bạn muốn mình quyết định hả? Đúng vậy, cứ chọn cuộc thi mà bạn muốn. Phải, bọn mình sẽ làm theo những gì bạn chọn. Phải, bạn cứ chọn đi. Bất kỳ điều gì. Được rồi. Bây giờ mọi người đã sẵn sàng hết chưa? Sẵn sàng. Và cuộc thi bắt đầu. Xe hạng nặng giỏi nhất cho nên biết rất nhiều thứ, đúng không nào? Cuộc thi đầu tiên chính là hỏi đáp. Thì hỏi đáp. Muốn làm người giỏi nhất, bạn phải cực kỳ thông minh. Được rồi, câu hỏi đầu tiên là xe nào ngáy to nhất vào buổi tối? Làm sao mà bọn mình biết được? Câu hỏi đó không có liên quan tới trí thông minh. Các bạn đã đồng ý là làm theo những gì mình nói. Đây là những sự lựa chọn. Cái gì? 1. Gani, 2. Lenny, 3. Rogi và 4. Chú Sito. Được rồi, các bạn nghĩ đó là ai? Làm sao bọn mình biết được? Hỏi câu khác đi. Mình biết, chú Sito, vì chú ấy lớn nhất. Không sai rồi. Gandhi. Không, Vậy là số 3 Rocky. không sai luôn. Vậy là Lani dễ thương có phải không? Tiên tiên tiên, bạn đã trả lời đúng rồi. Thiệt hả? Xe buýt nhỏ dễ thương lại ngáy to hơn những bạn khác sao? Đúng vậy. Bạn đừng có nói với ai là mình đã nói điều này với bạn nha. Đừng lo, mình sẽ không nói với ai đâu. Sao lại nhìn mình với ánh mắt đó vậy? Được rồi, câu hỏi tiếp theo. Chúng ta làm cái gì khác đây? Phải làm gì khác đi. Khác trò hỏi đáp hả? Được thôi. Trong phần thi thứ hai, chúng ta sẽ xem ai khéo léo nhất. Ồ, khéo léo nhất sao? Đây là chuyên môn của mình đó. Bây giờ các bạn phải làm giống y chang mình. Nhìn cho kỹ nha. Bọn mình phải làm như vậy hả? Việc đó thì liên quan gì đến người giỏi nhất? Chỉ mình bạn nghĩ như vậy thôi. Tất cả mọi người đều yêu thích trò này. Đó là lý do khiến mình nổi tiếng. Mình sẽ làm sao? Mình cũng vậy. Không được rồi. Bạn ấy làm gì vậy? Các bạn. Thôi được rồi. Chơi luôn. Sao hả? Mình làm được rồi. Wow. Wow, bạn làm được rồi. Việc này dễ ợt. Max là người chiến thắng vòng này. Yeah. Ủa? Ta vô không còn cuộc thi nào khác hả? Cuộc thi khác. Đúng rồi, cuộc thi quyết định ai là xe mạnh nhất. Vậy thì xem ai là người mạnh nhất. Phải, bọn mình là xe hạng nặng nên phải thi mạnh nhất mới đúng. Bạn thắng vòng thi hỏi đáp rồi mà vẫn chưa hài lòng sao? Đúng vậy. Rồi. Sao bạn thắng tham lam? rồi. Tại sao phải để cho người ta thắng nữa chứ? Mình có ý này hay lắm nè. Tayo, xe buýt nhỏ. Được rồi, mọi thứ đã sẵn sàng. Tụi mình phải dùng lốp xe để làm ngã mấy cái thùng đúng không? Quá đã, đây chính là sở trường của mình. Bờ đi, mình mới là người chiến thắng đó. Đó chỉ là những gì bạn nghĩ. Sẵn sàng chưa? Rồi. Bắt đầu với Trish. Được rồi. Hãy nhìn và học hỏi đây nè. Mấy cái này là chuyện nhỏ. Sao kỳ quá vậy? Nó không dễ như mình đã nghĩ. Bây giờ tính lực của mạnh. Hay da. Đây không phải là cuộc thi xem ai có thể ném xa nhất. Có vấn đề gì hả? Di chuyển nó hả? Wow, bạn ấy giỏi Bạn ấy quá. chơi ăn gian.
Không có ai nói là mình chỉ di chuyển một lúc. Đúng rồi, tiếp tục đi Billy. Nhưng mà cái gì? Không được tốt lắm. Bạn chỉ đẩy được 2 cái thùng thôi. Các bạn làm ơn tránh ra. Wow, bạn làm được rồi, bạn làm được rồi. Nè, thấy sao? Hả? Chuyện gì xảy ra vậy? Tự nhiên nó sụp xuống. Chúng ta nên làm gì bây giờ? Chúng ta phải dọn dẹp đống bừa bãi này. Được rồi, nhanh lên. Mình làm nữa. Ờ, Thêm chút nữa. Mình nghĩ như vậy là được rồi. Cuối cùng tất cả đều nhờ vào Billy hết. Thật ra thì mình không thể làm xong để không có hồn khô. Thật ra tất cả đều nhờ vào Mars. Không đâu, tất cả nhờ Chris hết. mình xin lỗi. Mình cảm thấy đây hoàn toàn là lỗi của mình. Đừng có nghĩ như vậy mà. Tất cả là lỗi của chúng ta. Không sao đâu mà. Vậy thì mình nghĩ mình nên tuyên bố người chiến thắng cuối cùng của ngày hôm nay nha. Coi vậy. Xe hạng nặng giỏi nhất là Max, Chris, Poker và Billy. Tất cả các bạn đều là giỏi nhất. Mỗi bạn đều giỏi nhất với phần việc mà các bạn đã làm. Chúng ta giỏi nhất khi chúng ta cùng làm việc với nhau. Đúng vậy. Bởi vì họ là những người bạn tốt nên họ làm việc với nhau rất vui vẻ. Tayo hy vọng rằng một ngày nào đó cậu ấy và các bạn của mình cũng sẽ giỏi như vậy.